Chào các bạn, quay lại với kênh Hồng Anh DIY các bạn. Thì hôm nay mình làm một cái video khá đặc biệt, mà chỉ sử dụng một con Arduino duy nhất này để giải thích cho các bạn và cái hướng dẫn các bạn lập trình Milip nha các bạn. Nó có một cái hàm gọi là hàm Milip, thì hàm đó nó gọi là con timer của con Arduino này. Bây giờ mình sẽ có một cái code viết sẵn và rất là đơn giản. Các bạn nhìn thấy mình sử dụng cái hàm Milip đó đây. Thì Milip thì nó giống như delay các bạn. Những cái video trước đó mình hướng dẫn các bạn, mình luôn luôn làm, ví dụ mình làm một cái đèn chớp tắt thì mình dùng một cái delay, dùng cái hàm delay. Ví dụ như các bạn muốn bật một cái đèn nào đó thì các bạn thường các bạn hoặc là các bạn in gì đó thì các bạn chỉ để chữ delay. Delay ví dụ như 1 giây đi là 1000 mili giây, thì mình sẽ đánh như thế. Nhưng mà cái delay này nó có một cái lỗi rất là lớn các bạn. Khi các bạn dùng delay thì delay là có nghĩa là nó dừng toàn bộ cái quá trình xử lý của Arduino. Ví dụ bạn có hai cái tác vụ cùng một lúc, của Arduino đang làm cùng một lúc. Ví dụ một cái tác vụ là chớp tắt một cái đèn led, còn một tác vụ là điều khiển một cái bơm, một cái động cơ gì đó. Thì khi mà cái lệnh delay này xảy ra là nó dừng toàn bộ, cái động cơ kia nó cũng bị ngắt luôn, nó không có chạy được các bạn ha. Thì do đó để mà những cái dự án lớn và những cái dự án thực tế người ta sử dụng cái để làm tạo ra thời gian cải, ta dùng cái hàm delete này chứ không có dùng delay được. Chỉ có những cái tác dụng hồi trước giờ mình hướng dẫn các bạn đó là cơ bản và dùng delay cho nó nhanh, nhưng mà delete mới sẽ sử dụng cho những dự án lớn. Thì bắt đầu từ những cái video sau này mình sẽ có những cái project các bạn mình làm thì mình sẽ dùng delete hết, thì để mình giảm thiểu cái chuyện mà nó ngắt những cái tác vụ quan trọng của con Arduino các bạn. Thì bây giờ để mình đổi thành in đi cho các bạn dễ hiểu cái này, in rồi cũng ok đó. Rồi bây giờ để mà các bạn hiểu được đó là cái Milip nó chạy sao á, thì mình sẽ làm cái nhanh cho các bạn coi. Thì mình đặt hai cái bí, đây nó có chữ inside, inside là mình inside có nghĩa là mình không dùng dấu cờ, có nghĩa là không có dùng dấu âm, mình chỉ dùng dấu dương thôi, vậy thôi các bạn hiểu. Để trên đây mình cũng hướng dẫn các bạn là các variable của cái phần mềm C cộng cộng và C này. Thì inside có nghĩa là khi mà nó biến đổi nó là 4 byte thì nó chạy tới 4 tỷ mấy, còn sau nó tăng lên khoảng 4 tỷ mấy thì nó mới tràn, nó gọi là tràn và nó quay về không. Thì thí dụ như trong trường hợp này mình đặt cái time này của mình á, thời gian của mình đó là inside thì nó sẽ đếm liên tục. Nếu mà xài hàm Milip này thì cái thời gian này nó sẽ đếm liên tục tới khoảng 4 tỷ giá trị thì nó quay về. Thì cứ 1 Milip đó là 1 mili giây cho các bạn, thì cứ 1000 Milip là 1 giây. Thì với cái con số đó mình đặt inside in này đó, thì cứ khoảng mấy ngày, 5 ngày các bạn chia ra, các bạn thử khoảng 5 ngày thì nó sẽ tràn nó quay về không, thì cả nó cứ đếm tới vậy các bạn. Để các bạn coi nè, thì mình đặt hai biến biến time và cái biến hiện tại, time và hiện tại. Mình đặt thêm một cái biến gọi là timer để mà mình cho cái delay 1 giây. Thì các bạn coi cái dưới này, cái đó là cái phần sau mình sẽ hướng dẫn các bạn ha. Thì phần này các bạn chỉ coi đơn giản là mình chỉ có cho time nó bằng cái hàm delete thôi, rồi mình in ra time, rồi in cái hàm thì coi như time này là cái biến time mà nó đang là hàm delete đây các bạn. Bây giờ mình sẽ in ra để cho các bạn coi. Mình nạp chương trình xuống con Arduino trước đi. Rồi các bạn combine xong rồi, download xong, bây giờ mình mở cái phần serial connector lên để mình coi ha. Rồi các bạn thấy đây, thời gian nó tăng liên tục các bạn, nó tăng lên nè. Thì các bạn muốn coi mà nó chậm lại thì mình đi tới đây chút 1000 đi, down xuống. Thì các bạn thấy ở đây có nghĩa là gì, thì cái giá trị thật biến cái biến thời gian này của mình là nó tăng lên. Biến thời gian mình nó tăng sau 1 giây nó gây lại để nó tăng lên. Thì tới 4 tỷ mấy á, cái số lên tới 4 tỷ mấy thì nó quay về. Đó, đầu tiên là cái time nó bằng không, nó tăng lên. Rồi nó tăng lên, mỗi lần nó tăng cứ 1000 giá trị, lý do là mình đi rơi đây 1000 thì nó tăng 1000 giá trị, nó tăng liên tục các bạn. Cái time này nó sẽ tăng liên tục. Rồi bước qua cái bước thứ hai thì mình sẽ cho các bạn thấy là mình viết một cái hàm if này. Mình viết cái hàm if mình đưa vô đây để mình giải thích tiếp cho các bạn. Thì cái chỗ này không cần nữa. Thì cái này các bạn xem nè. Thì
khi mà cái thời gian ha, mình từ cho cái thời gian hiện tại thì đầu tiên mình khởi động cho mình cho thời gian hiện tại bằng không đó. Thì nếu mà cái giá trị này lớn hơn 1.000, có nghĩa là nó đếm nó tăng lên được 1.000 thì bắt đầu là nó in ra cái time active cho mình vậy thôi. Rồi lúc đó mình cũng in ra cái biến time và cái biến present cho các bạn coi, và sau khi cái giá trị này nó đạt thì nó cái biến hiện tại nó được bằng delete luôn, và lúc đó thằng time và thằng present bằng nhau và cái tiếp tục nó đếm lên vậy thì nó sẽ in ra cái chữ time active cho mình để mình thấy ha. Rồi bắt đầu mình nạp chương trình xuống lại. Thì đầu tiên nó bằng không các bạn, đầu tiên là present bằng không, và sau đó nó được, sau khi nó qua được cái biến này thì nó lại đó, lại có chuyện coi này. Nó in cái từ active cho mình coi thử sao bao nhiêu đó vậy. Mình bắt các bạn thấy nó delay không? Delay thay vì mình dùng coi như mình dùng delete thì cái này mình dùng không phải dùng delay mà mình dùng delete. Delete thì nó sẽ những cái tác vụ khác nó không có ảnh hưởng đó. Rồi bây giờ mình sẽ viết một cái chương trình khác ha, chương trình thứ hai để cho các bạn rõ mình tắt chương trình này đây. Mình có một cái chương trình thứ hai để cho các bạn hiểu delete ha. Cái chương trình thứ hai mình gọi là, rồi các bạn nhìn giúp mình ha. Thì đây là cái chương trình thứ hai mình viết đó. Đây là chương trình thứ hai mình viết ha. Thì các bạn nhìn đây mà thì mình chỉ có định nghĩa thêm cái led boolean thôi. Led boolean này là cái led chân số 13 đó. Thì mình định nghĩa nó là output, xong sau đó là mình làm cũng y chang vậy thôi. Thì nếu mà cái giá trị time này nó là minute rồi thì nếu mà time trừ present lớn hơn cái timer này, cái thời gian timer này mình định, ví dụ mình muốn chớp 1 giây chớp lần đó, thì mình viết đây nè, còn 2 giây là 2.000 các bạn. Thì sau khi mà cái điều kiện này nó thở thì bắt đầu mình cho cái giá trị present bằng minute, sau đó mình in ra giống hồi nãy thôi đó. Rồi bắt đầu chỗ này nó nằm lồng ở trong này đó các bạn. Thì nếu mà cái giá trị cái digital mình đọc cái giá trị ở cái chân led số 13 nếu mà nó bằng không thì mình cho nó về 1, mà ngược lại thì mình cho nó lên 1, còn ngược lại thì mình cho nó về 0 các bạn. Thì đó là cái cách mà mình viết. Tuy là nó phức tạp hơn cái thằng delay, thì delay và các bạn chỉ ghi cái giá trị vào cái chân led là 1 và delay nhiêu đó, và sau đó ghi cái chân led xuống 0 và delay nhiêu đó, nhưng mà mình không sai, mình xài minute. Thì các bạn download về là các bạn hiểu ha. Giờ mình download xuống cái chương trình xuống các bạn coi. Thì sau khi download chương trình xuống mình thấy là cái led 13 ở đây là nó sẽ chấp tắt đó, các bạn thấy nó chấp tắt đó, chấp tắt 1 giây. Cho mình set cái này lên 2.000 đào xuống thì cái thời gian chớp nó sẽ chậm hơn. Nó download, nó combine xong nó download được. Rồi các bạn thấy nó chớp chậm hơn đó các bạn. Thì cái đó là cái hướng dẫn của mình về cái hàm minute, và cái hàm minute nó có quan trọng thì các bạn phải sử dụng đó nha. Các bạn đừng xài delay nữa, delay rồi vẫn xài được trong trường hợp là các bạn muốn những cái nút nhấn mà nó ổn định thì trở nhanh đó, thì mình thấy dùng mình chỉ có delay 50 giây hoặc là nhiều lắm là 100 giây, 80 giây vậy đó, chứ đừng có sử dụng lớn, nó sẽ làm ảnh hưởng tới luôn cái quy trình của cái Arduino nó chạy nếu mà nó có những cái tác dụng song song nha các bạn. Rồi, tôi xin hết, tôi xin rất cảm ơn các bạn.